Chào anh em thợ máy và các bạn. Hôm nay tôi hướng dẫn cho các bạn cách xử lý nhanh cái bệnh không đề được trên chiếc xe Zin Việt trước màn hình đây các bạn nhé. Mời các bạn chú ý theo dõi, tôi sẽ nói chậm lại và cụ thể cho các bạn dễ hiểu các bạn nhé. Thì trước hết để kiểm tra được cái xe này nó bị làm sao mà không đề được thì các bạn mở khóa lên và kiểm tra sơ bộ qua nhé các bạn nhé. Còi có, xi nhan là cũng không có luôn nhé các bạn nhé. Đề không chạy, xe này chỉ đạp nổi thôi nhé các bạn nhé. Có cái điện đề điện xi nhan là không thì có đây, còi có xi nhan tôi bật này, hai bên đều không có nhé các bạn nhé. Tắt cái mà này, đề cũng không có luôn các bạn nhé. Còn xe này đạp thì đạp cái lỗ ngay các bạn nhé. Cái vấn đề đấy thì không chia sẻ nữa. Bây giờ tôi sẽ chia sẻ với các bạn là lý do tại sao mà lại không đề được. Thì đây là quay ở đây, các bạn tháo cái pha đèn này ra, các bạn để ý cho tôi hai cái dây này, một dây là vàng sọc đỏ các bạn nhé, và dây thứ hai là dây đen. Đây là chúng ta kiểm tra đề và xi nhan luôn các bạn nhé. Vừa vừa kiểm tra đề và vừa kiểm tra xi nhan luôn. Là đề thì chúng ta quan tâm đến hai dây này và chúng tôi sẽ đo xuống cái rắc con dơ le đề các bạn nhé, xem có dây nào bị đứt không. Thì để kiểm tra thì các bạn mở cái đồng hồ về thang đo thông mạch các bạn nhé. Sau đó các bạn đo thông mạch hai cái dây này xuống dưới kia. Đây, một cực tôi sẽ cắm vào, tôi đo dây vàng sọc đỏ trước các bạn nhé, dây xuống dơ le đấy. Đây, một cực các bạn cắm đây, xem chúng ta kiểm tra xem dây nào bị đứt các bạn nhé. Đo như này thì các bạn không cần phải mở khóa. Đấy, một cực tôi cắm vào đấy và cực tiếp theo quay đến đây. Đây là tôi đang kiểm tra cái dây vàng sọc đỏ nhá, nó ở chân giáp dơ le là có con vàng sọc đỏ, dây vàng sọc đỏ đây các bạn nhé. Quay gần đây. Đấy, chúng tôi đo thông mạch dây này. Đấy, dây màu vàng sọc đỏ này là ok các bạn nhé. Tiếp tục chúng ta kiểm tra dây đen là dây này các bạn nhé. Chúng ta kiểm tra dây này xem có thông mạch không. Nào, lại tiếp tục. Đây, chúng ta kiểm tra xong dây đen các bạn nhé. Nào, quay đây. Dây đen này là không thông nha các bạn nhé. Đây, không thông các bạn nhé. Như vậy là kết luận theo cái đồng hồ này là cái dây màu đen này là bị đứt đâu đó rồi các bạn nhé. Dây đen từ trên xuống, từ trên đầu xuống đến đây là bị đứt rồi. Còn một cách nữa hướng dẫn với các bạn là không cần dùng đồng hồ nhé các bạn nhé. Tôi bỏ đồng hồ đi. Tôi có một cái đèn thử như thế này, hướng dẫn các bạn làm rất nhanh thôi. Thì bây giờ các bạn kiểm tra dây đen thì các bạn mở khóa lên nhé. Mở khóa lên này và chúng ta kiểm tra ở trên này trước. Quay gần đây. Chúng ta kiểm tra xem dây đen này có điện hay không. Ở trên này xem có không và ở dưới có không các bạn nhé. Mở khóa lên là cái dây đen này là nó phải có điện, nó là dây điện sau khóa các bạn nhé. Đây, dây này có điện, ở trên này có điện rồi các bạn nhé. Một cực các bạn cho vào dây đen vào, một cực có đoạn dí ra mát. Đấy, khu trên này có điện rồi là ok các bạn nhé. Dây dợ trên này ok. Quay về dưới này và chúng ta kiểm tra cái dây đen này các bạn nhé. Dây đen này mở khóa lên là nó phải có điện, nó là điện sau khóa. Nếu như nó không có điện là dây này bị đứt các bạn nhé. Đây, không có điện, có nghĩa là cái khu vực từ đoạn giữa này các bạn nhé. Cái đoạn giữa này là nó có ba chốt nối nối của cái dây đen, là nó chia sang một bên là sang đây và một bên là nó sang cái con chip xi nhan bên kia các bạn nhé. Hiện tại đây đo là kiểm tra là không có điện này, cắm đi cắm lại.
không có gì các bạn nhé. Có nghĩa là điện nó không xuống đây được, nó phải có điện xuống đây thì khi chúng ta ấn đề thì nó mới đề được, nhưng đây là không có điện ở dây đen này xuống. Bây giờ một cách nhanh nhất là tôi sẽ câu trực tiếp xuống đây để xem có đề và có xi nhan được hay không các bạn nhé. Đây, tôi đã chuẩn bị một sợi dây như thế này các bạn nhé, và tôi sẽ câu từ trên này xuống. Tôi sẽ câu từ cái dây đen này xuống, câu trực tiếp đây các bạn nhé, xem có đề được không nha các bạn nhé. Tôi câu một dây từ trên này xuống, ở trên có điện mà đúng không ạ? Tôi thử trên có điện, thử dưới không có, khoảng dưới đất giờ tôi câu điện từ trên xuống để tôi thử. Đây các bạn nhé, tôi câu từ trên xuống tôi thử điện này, từ trên xuống rồi, bây giờ tôi thử nó có điện không. Và khóa phải mở nhé các bạn nhé, dây đen là khóa phải mở. Đấy, bây giờ là có điện rồi các bạn nhé. Bây giờ tôi cắm dây đen này vào, sau đó đề các bạn nhé. Đấy, như vậy là ok rồi. Các bạn nhé, bây giờ tôi quay sang bên này. Cái dây đen nối liền với cái cụm chỗ ở khu vực giữa này nha các bạn nhé. Của con diêm là nó ở giữa này, nhưng mà bây giờ dỡ cái này ra rất là mất việc. Chúng ta có thể câu dây và chúng ta quấn kín được. Thì bây giờ chúng ta vừa câu bên kia nhé, tôi vừa câu này dây này xuống rồi đúng không ạ? Bây giờ tôi thử điện bên này. Nếu như có điện thì là xi nhan lên luôn các bạn nhé. Thì bây giờ tôi vẫn phải mở khóa lên, bởi vì cái con chip xi nhan này nó có một dây đen và một dây xám này các bạn nhé. Dây đen này cũng là dây sau khóa như dây vừa nãy bên kia. Và bây giờ tôi lại mở khóa lên và tôi thử. Nếu như dây này có điện thì là xi nhan lên luôn. Đấy, có điện nha anh em nhé. Và bây giờ tôi cắm vào bật xi nhan với các bạn lên luôn. Quay lên cái đầu đây đằng trước. Đấy, ok rồi nhá các bạn nhé. Duy nhất mỗi một sợi dây thôi, mà trong khi đó cái xe này là mới dọn lại nhé các bạn nhé. Xe rất là đẹp, mới dọn lại được có thời gian thì là không đề, chỉ có đạp thôi. Hôm nay mới có thời gian để khắc phục lại các bạn nhé. Bật xi nhan kia, hai bên chạy đều các bạn nhé. Đấy, bên này và đề ok luôn các bạn nhé. Còn một nữa tôi hướng dẫn cho các bạn dùng bằng đồng hồ nhé các bạn nhé. Đó là khi tôi câu dây như thế này rồi là dưới này có điện, quay về dưới này. Khi mà tôi câu dây như thế này rồi là dây này có điện rồi đúng không ạ? Đấy là chúng ta sửa bằng cái đèn thử. Bây giờ bằng đồng hồ thì các bạn kiểm tra cái dòng điện nó xuống các bạn nhé. Dòng điện nó xuống khi mở khóa lên thì cái dây đen này nó phải có điện 12V cấp ra đây. Bởi vì dây màu đen nó là dây sau khóa đúng không các bạn nhé. Chúng ta đo xem là nó có điện 12V xuống đây không. Đủ điện 12V thì mới đề được nha các bạn. Còn có điện không mà đủ 12V cũng không đề được. Đấy, nhìn quay đây. Đấy, các bạn nhìn nhé, có điện bình ắc quy cấp ra dây này thì là đề ok các bạn nhé. Đó, 21V. Như vậy vừa rồi tôi chia sẻ cho các bạn cái vấn đề cái con xe Jim này các bạn nhé, là xe làm mới xong không không được dùng đề được có 2 hôm thôi. Nay tôi khắc phục lại các bạn nhé, đề đón ngon lành, đèn và xi nhan đầy đủ. Ok rồi các bạn nhé. Như vậy là vừa rồi chia sẻ cho các bạn cái vấn đề rất đơn giản thôi. Các bạn thắc mắc thì hãy bình luận bên dưới các bạn nhé. Còn bây giờ chúng tôi sẽ dừng video và hẹn gặp lại các bạn ở video sau.